dừng lại một chút thôi, người ngủ say anh đang tìm kiếm. Chẳng còn điều gì khó khăn để can ngăn anh tới bên em. Dù ở đâu anh cũng sẽ trở về, đừng buồn nhé em. Để gặp được chính em là điều đầu tiên khiến anh trở về nhà.